Sau đây là kết quả xổ số Cần Thơ thứ tư ngày 31 tháng 7 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3, 9. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 1, 3, 7. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 0550, 8718, 0218. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 9231. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 45976, 02066, 37926, 91393, 83871, 62090, 18642. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 28369, 56970. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 79450. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 82811. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 984761. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 984761.